Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nối tiếp series review các nhân vật trong mục Thần Ký. Hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về Gia Gia Què của Tần Mục các bạn nhé. Liệu rằng ông chú này có mạnh không? Quá khứ và kết cục sẽ như thế nào? Tất cả sẽ được hé lộ ngay sau đây. Rất lâu về trước, người Què là một đứa trẻ với tuổi thơ bất hạnh, gia cảnh lầm than, không còn cách nào khác, đành phải đi ăn trộm vặt để sống qua ngày. Dần dần, rèn nên bản lĩnh lút đồ tài ba. Năm ấy, người Què vẫn còn là một cậu bé ngây thơ, hắn cùng đám bạn bị một vị bổ khoái bắt được, nhưng vì thấy đám nhỏ đáng thương, ông không nỡ giải liên quan mà còn nhận nuôi chúng. Nhờ vậy, đám trẻ đã có nơi ăn trốn ở, không phải chịu cảnh đầu đường xó chợ. Vị bổ khoái dạy chúng học chữ, dạy chúng lễ nghi phép tắc, với hy vọng chúng sẽ không lạc lối sau này. Lúc bấy giờ, thực lòng khâm phục vị bổ khoái, người Què hạ quyết tâm lớn lên cũng sẽ trở thành một người như ông để giúp ích cho đời. Nhưng hạnh phúc ngắn chẳng được bao lâu, bổ khoái bị kẻ thù cũ là đám thổ phỉ tấn công, chúng sát nhân phóng hỏa, cả nhà chìm trong biển lửa, chỉ mình người Què nhanh chân chạy thoát. Trong cơn đau khổ, người Què cho rằng làm người tốt như bổ khoái cuối cùng cũng chẳng có được kết cục đẹp gì, liền trở lại con đường đạo trích. Ông bắt đầu đi nhảy đồ của lũ bất lương, lũ tham quan cùng lũ gia thương hống hách. Ngày này qua ngày khác, cuối cùng rèn được tuyệt kỹ Thâu Thiên Thần Thoái cùng Hoán Nhật Thần Thủ. Khi bản lĩnh đã thành, ông tìm đám thổ phỉ năm xưa, lấy đi thủ cấp của chúng. Sau khi báo thù xong, ông từng nghĩ sẽ thôi không hành nghề này nữa, nhưng tái máy nhiều lại thành thói quen khó bỏ, cứ thế cho tới khi gặp được Mã Gia lúc này vẫn còn làm bổ khoái, người Què nhớ lại vị ân nhân năm xưa, cho nên đặc biệt kính trọng Mã Gia. Hai người, một kẻ trộm, một bổ khoái, ta chạy người đuổi, dần dần hình thành nên một mối quan hệ diệu kỳ. Ngày kia, bởi vì lút đồ khắp thiên hạ đã chán, người Què liền nhắm tới bảo khố trong cung. Bước chân thần tốc, ông lẻn vào cung, khoáng sạch bảo vật. Nhưng ngay khi vừa lấy đi báu vật truyền đời của hoàng thất là đế điệp, ông đã bị quốc sư Giam Bạch Khuê phát hiện. Vị thánh nhân ấy ra tay, đoạn đứt một chân của thần Thâu, nhưng không bắt được ông. Nghệ danh người Què cũng từ đây mà có. Khi chỉ còn một chân, nhưng ông vẫn nhanh hơn bất kỳ ai, cả thọt đem theo đế điệp trốn vào đại khư. Từ ấy, giang hồ không còn bóng dáng thần Thâu, còn thôn nhỏ rách nát trong đại khư, nhiều thêm một ông già cụt chân. Vốn tưởng mấy lão già tàn tật sẽ cứ thế chết già ở nơi chó ăn đá gà ăn sỏi ấy. Thế nhưng một đêm nọ, bà già thợ may trong thôn nhặt về một đứa bé, trưởng thôn đặt tên nó là Tần Mục. Chín lão già cùng nhau nuôi nấng, đem hy vọng cùng nhiệt huyết gửi lên người đứa trẻ. Suốt tuổi ấu thơ, Tần Mục lớn lên giữa sự chăm nom, bảo bọc, chỉ dạy của chín lão. Khi còn nhỏ, bởi vì Tần Mục hay khóc nhè, lại hay tiểu bậy, bà khó chịu đã nhiều lần đem cho người khác nuôi. Mỗi lần như vậy, chính người Què lại len lén trộm Tần Mục đem về. Quá nhiều lần như thế, bà cũng thôi, không khó chịu nữa, chấp nhận nuôi Tần Mục. Cứ thế Tần Mục lớn lên, học được nhiều thứ, có người điếc dạy viết chữ vẽ tranh, người câm dạy rèn sắt, người mù dạy ngâm thơ, đồ tể thì dạy đao pháp. Trong khi đó người Què thường dẫn Tần Mục đi chơi, đạp trên ngọn gió mà ngao du khắp trốn. Chính tính cách lạc quan, luôn vui vẻ của người Què đã dạy nên một Tần Mục không chịu khuất phục trước khó khăn. Lão Què dạy cho Tần Mục cướp pháp cùng thủ pháp, cả hai chung chỉa khắp làng. Chỉ duy nhất nhà của dược sư là người Què không dám bén mảng tới, bởi vì ông không sợ trời, không sợ đất, chỉ sợ duy nhất đám côn trùng. Mà nhà của dược sư đầy rắn rết nhện với cả trùng độc bò lủng ngủm, khiến lão chỉ dám đứng ngoài cổng chứ không dám vào. Mùa xuân năm ấy, quốc sư lệnh người vào đại khư vẽ bản đồ, trên đường về bị mấy lão chặn đường hăm dọa. Còn người Què đã lặng lẽ lên thuyền từ bao giờ, thó đi biết bao nhiêu bảo vật, thậm chí lấy luôn cả áo yếm của Linh Dục Tú đang mặc trên người, vì ông tưởng nhầm là áo của con trai. Kết quả là vớ phải đồ của con gái, ông liền kêu xui xẻo. Không biết lý do vì sao, ông luôn nói rằng phụ nữ là đáng sợ, không nên lại gần. Ví dụ điển hình là bà trong thôn, cực kỳ hung dữ. Thế nên, khi biết thó nhầm áo yếm, ông liền quẳng ngay cho Tần Mục, nói với thằng nhỏ, đó là khăn tay. Đáng thương, cậu chàng chưa hiểu chuyện, tưởng thật, liền lấy làm khăn mặt. Khi Tần Mục rời thôn tới Duyên Khang cầu học, chín lão cũng lần lượt rời thôn. Người Què tới kinh thành, ông lại lẻn vào phủ quốc sư, thó hết đồ đạc cùng cái chân bị chặt năm xưa, còn đặc biệt tặng quốc sư một bãi xú uế to đùng trên giường. Mối thù chặt chân coi như rửa xong, may mà quốc sư bảo quản cái chân khá tốt, chưa có đem đi ướp gia vị làm thành thịt khô. Chỉ đáng thương cho quốc sư, một đời liêm khiết đã chẳng giàu sang lại bị vơ hết chút của cải ít ỏi, đến độ phải tìm Tần Mục mà muối mặt mượn chút tiền để đi ăn cỗ, thật là quá khổ mà. Sau đó, Mã Gia cũng tìm tới, đem theo cánh tay lấy lại từ Đại Lôi Âm Tự. Tần Mục liền vận dụng y thuật, nối lại tay chân cho hai vị gia gia, thần trộm từ ấy có lại hai chân, danh tiếng lại chấn động giang hồ. Ông đi đến đâu là người người chửi bới, nhà thoá mạ kẻ bất lương nào dám trộm đồ nhà bà. Ông còn đặc biệt ghép mấy tên đạo sĩ đạo môn lẻn lên núi tính trộm ít đồ. Nhưng người đạo môn sống thanh tịnh vô vi, trong nhà ngoài nồi đất niêu sành thì chỉ có mỗi mấy bộ quần áo, chẳng có gì đáng giá. Ông lìa giấu đi hết, khiến đám đạo sĩ cởi chùa mà mắng nhiếc không thôi. Đôi chân của lão đã luyện tới mức thần thánh, bị kẻ biến thái là Tinh Ngạn dòm ngó. Tinh Ngạn bắt được lão, chặt đi đôi chân vừa mới nối liền, khiến lão ngồi trên xe lan khóc hu hu như một đứa trẻ. Mấy vị cao thủ giao chiến với Tinh Ngạn, nhưng hắn quá tà dị nên vẫn bị đánh cho tan tác. Phải đến khi Tần Mục đút cho Tinh Ngạn một liều thuốc bổ, khiến hắn bổ quá mà nổ tung thân thể, cả đám mới có cơ hội đánh lại.
Khi ấy, lão què lấy lại được đôi chân, ôm Khư Khư giữ lấy. Sau đó, Tinh Ngạn nghe tin dược sư trở về, sợ hãi bỏ chạy, lão lại được Tần Mục nối lại chân cho. Với phương châm không lút đồ khắp vũ trụ, không thôi, khi nguyên giới bị phong ấn, Chư Thiên hiện ra như mở ra một sân chơi mới, ông liền khoái chí chạy đi. Từ trên không trung thông với nguyên giới vang lên tiếng gà kêu chó sủa, tiếng người la ó không dứt. Thủ pháp thần kỳ tới nỗi đồ trên người mấy vị cao thủ hơn cả mấy cảnh giới cũng bị lão giật đi lúc nào không hay. Ngay như Lâm Hiên lúc này đã trở thành đạo chủ, cũng bị lão lén lột mất quần lót đang mặc trên người. Quả thực, ngoài đồ đàn bà con gái ra thì lão què cái gì cũng dám lấy. Chạy nhanh là vậy, nhưng lão cũng chỉ có chiêu ấy thôi. Trong chiến trường, ngoài chạy loanh quanh giật binh khí, pháp bảo của địch thì ông còn một chiêu khác, đó là cõng dược sư chạy quanh chiến trận để độc vương có cơ hội giải độc. Điển hình như trận chiến ngăn chặn thượng thương năm đó, lão què cõng dược sư chạy loạn khắp nơi, một tay dược sư giải độc, gây nhiễu loạn đám thần linh thượng thương, một tay luyện thuốc trị thương cho quân mình. Hoặc như trận chiến với ma tộc ở Thái Hoàng Thiên năm đó, cũng là lão què cõng dược sư xuyên qua chiến trường, để lại một làn khói xanh ở đằng sau, khiến bao nhiêu ma thần điêu đứng. Có thể nói, nếu lão Câm là một kẻ gian manh, luôn tỏ ra vô hại, được người khác tin tưởng, thì lão què lại là một kẻ cực kỳ không đáng tin cậy, ít nhất là trong mắt mấy lão già trong thôn là như thế. Năm đó, Tần Mục thực hiện lời hứa hẹn sau 1 triệu năm chờ đợi cứu sống Ngự Thiên Tôn, nhưng linh hồn Ngự Thiên Tôn bị phong ấn trong thiên đình, thần xác sống lại sinh ra một ý thức mới là Lam Ngự Điền. Lão què liền nhận trách nhiệm nuôi dạy lại Lam Ngự Điền trước ánh mắt dè chừng của Tần Mục. Quả thực như thế, lão già gian manh đem kỹ nghệ lút đồ tài tình truyền cho Lam Ngự Điền, cả hai hành nghề khắp nơi, thậm chí tới cả U Đô, nơi của người khuất cũng bị ghé thăm, tới nội U Thiên Tôn hiền lành ít nói cũng phải tức sôi máu họng. Kỹ nghệ của lão thế mà dần dần nhập đạo, lão thậm chí không thèm để những cạm bẫy, phong ấn, cấm chế vào mắt. Người khác đi trộm thì tìm cách phá bẫy, phá cơ quan, tránh phong ấn, còn lão cứ thế mà xuyên qua. Lúc bấy giờ, Tần Mục biết lão lợi hại, liền nhờ lão đi lấy hồn của Ngự Thiên Tôn về. Nhưng nơi ấy có ý thức của mấy vị thiên tôn canh giữ, lão có thể không coi ra gì nhưng sẽ gây sự chú ý. Thế là thay vì lẻm vào lấy đi linh hồn của Ngự Thiên Tôn, lão dứt khoát bảo Lam Ngự Điền bê luôn cả tòa Phi Hương Điện chuồn mất. Không những thế, lão còn khoáng một lượt thiên đình, lấy đi hết thảy báu vật, thậm chí nửa vỏ trứng sinh ra Thái Sơ Thiên Đế được cất sâu trong Tổng Cung Thiên Đế cũng bị lão tiện tay lấy đi mất. Bên trong còn có một chút linh dịch, bị lão đem chia cho mọi người ăn hết. Sau đó, lão cùng Lam Ngự Điền, Tần Mục là 3 tên đạo trích mạnh nhất vũ trụ, dùng tốc độ nhanh nhất chạy xuyên qua tầng tầng phong ấn, vào trong điện cứu tàn hồn của Ngự Thiên Tôn, Nam Đế cùng Xích Hoàng. Không may, bị cường giả vũ trụ trước là Nguyên Thành ám toán, Tần Mục trúng chiêu, không thể phát huy tốc độ. Lão què cùng Lam Ngự Điền khiêng Tần Mục chạy ra, khiến lão gần như phải thiêu đốt cả sinh mạng mới có thể chạy ra ngoài. Không lâu sau đó, một kẻ từ kỷ vũ trụ trước muốn xâm lấn tới vũ trụ này, Tần Mục một mình không chống nổi, chính lão què xuất hiện. Lão nói chẳng có bản lĩnh gì để giúp Tần Mục, chỉ có cái mạng nhỏ. Thế là lão cầm theo cây gậy của Thái Dịch lao vào kẻ tiền sử, cả hai tan biến trong ánh sáng chói lòa. Tần Mục lâm vào tuyệt vọng, tưởng rằng lão què đã mất mạng. Hắn nén đau thương, nói dối các lão già khác rằng lão què đã trở về vũ trụ trước, làm kẻ trộm khắp vũ trụ. Nhưng ai cũng hiểu rằng có lẽ lão què đã lành ít dữ nhiều. Tư bà ôm mặt khóc rất lâu, đám người lão Câm, lão Điếc cũng thổn thức không thôi. Ngày Tần Mục thành hôn, trên lễ đường bày 9 cái ghế, 8 cái đều có các lão trưởng bối ngồi đó, còn 1 cái để không. Đám người nghẹn ngào chúc mừng, thì thầm nói nhỏ: "Lão què, Mục Nhi đã trưởng thành rồi, ngươi thấy không?" Sau trận chiến với thiên đình, vũ trụ đối đầu với Di La Cung xâm lấn, Tần Mục trở về quá khứ, tới nơi khởi nguồn của vũ trụ, gặp lại con gái Linh Quân, gặp lại Lăng Thiên Tôn, cứu được Nguyệt Thiên Tôn, cũng cứu được cả lão què. Trận đánh năm đó, lão thực sự không mất, mà đúng như Tần Mục nói, lão trở về quá khứ, lão đi lút đồ khắp nơi, báo tới cả Di La Cung, khiến cho trên dưới Di La Cung hỗn loạn, gà bay chó chạy. Tới mức đại công tử Thái Thượng phải đích thân ra tay bắt lấy lão què, trấn áp trong hư không. Sau mấy cái kỷ nguyên bị trấn áp, lão què đã trở lại trong vòng tay hân hoan của mọi người. Khó có thể cân đo đong đếm tình cảm của 9 lão già tàn tật đối với đứa trẻ mồ côi Tần Mục, nhưng nếu nói ai thực sự yêu thương nó như con đẻ thì ngoài bà chắc chắn là lão què. Cả đời lão lút đồ khắp thiên hạ, báo khắp cả vũ trụ, chẳng có gì là chưa từng cầm qua. Nhưng may mắn nhất có lẽ là những năm ấy, lão trộm đứa trẻ bị bà bỏ đi trở về, đúng không nào? Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!